Mai tôi vừa ớt. Pha kết quả. Đây là chọn độ sâu ngập. Phân cấp màu cho độ sâu ngập. Số lượng ảnh xuất ra. Thư mục chứa kết quả, chứa ảnh xuất. Sau khi xuất thì sẽ được các ảnh, sẽ dùng Photoshop để xóa nền. Window action, tạm các action mới xóa. Gán ra một phím tắt. Sau đấy là giữ phím Shift chọn các vùng cần xóa. Ấn Delete, Ctrl S, kết thúc. Các ảnh khác cũng ấn F5 để xóa nền. Sau đây sẽ mở kết quả trên Google Earth.